Con kính chào tất cả mọi người. Kẻ bí ẩn quay trở lại với mục đích chia sẻ những câu chuyện tâm linh thực tế mà bản thân con đã trải qua. Đồng thời con cũng muốn tìm kiếm cộng đồng có trải nghiệm giống con để chia sẻ và kết nối nhiều hơn, hiểu biết về thế giới tâm linh. Con xin phép tiếp tục kể lại một trong các câu chuyện tâm linh có thật của chính mình. Câu chuyện số 6: gặp hai ma nữ. Thì tiếp theo những giấc mơ đó thì vẫn ở ngôi nhà cũ của con. Ở đó có một cái gác lửng, thì cũng là cái nơi lúc trước con thường hay ngủ ở đó. Thì ngay gác lửng đó có một cái cửa sổ nhìn thẳng ra ngoài con hẻm, tức là con hẻm là ngõ đường người ta hay đi qua lại. Thì khi con nằm ngủ thì cái đầu mình lại hướng ra ngoài cửa sổ như vậy. Thì mãi sau này con mới hiểu là cái điều đó là không tốt. Thì cái cửa sổ đó được làm bằng những cái kiến mà kiểu từng cái lá kiến theo kiểu ngày xưa, không có giống như bây giờ. Thì lúc đó là họ thường là những cái cửa sổ làm theo kiểu đó. Thì mặc dù cũng nhiều năm qua rồi nhưng con vẫn nhớ như in. Thì chiều hôm đó sau khi đi học về thì vì quá mệt mỏi, con lại ngủ thiếp đi rất là sâu. Và con gặp một hiện tượng cực kỳ kinh dị. Con trong lúc ngủ con lại nhìn thấy hai con ma nữ, nó đã đè mình rất là mạnh. Người xưa còn gọi là bóng đè, nhưng mà con có thể cảm nhận được rất là rõ. Và lại còn biết được trong đó có một con ma nữ trẻ và một con ma nữ già. Thì cái con ma nữ này, trẻ này, nó đè chặt hai cái cánh tay của con lại. Sau đó nó dùng tay kẹp chặt hai đầu cổ tay, đè xuống dưới cái sàn gác lửng lúc đó. Thì như lúc này con vẫn là một cái thanh niên trẻ khỏe, cho nên con rất là khỏe và con giật thật là mạnh. Thì con ma nữ đấy nó văng ra ngoài. Sau đó con nghe rất là rõ ràng, con ma nữ già nó nói là mày tránh ra để tao. Và nó tiếp tục lao vào đè hai cánh tay của con chặt hơn nữa. Thì cái lúc này con cảm giác rất là khó chịu và bế tắc. Tự dưng con lại nghĩ đến niệm Phật. Thì con cố gắng, lúc đó con quá sợ cho nên là con niệm Phật rất là nhiều và dùng toàn bộ sức lực của mình gồng lên thật mà mạnh, thì đẩy con ma nữ văng ra khỏi người con. Thì lúc đó hai cánh tay của con đập thật là mạnh xuống cái nền gác bằng gỗ trong giấc mơ. Thì lúc con tỉnh dậy, con choàng tỉnh dậy thì con cũng thấy hai cánh tay mình đau điếng tê dại vì vừa mới đập xuống gác. Nhưng cái âm thanh đó lúc đó là con không nghe, bởi vì con nghĩ là khi con đập xuống thì vừa lúc là tỉnh dậy rồi. Cho nên là thì mọi người nhà lúc đó là trên lầu là có một người nhà chạy xuống thì mới hỏi con là có chuyện gì xảy ra. Vì vừa nghe được một cái âm thanh rất là lớn. Bởi vì cái sàn gác lúc đó là bằng gỗ, cho nên là khi mà đập cái tay mạnh xuống sẽ nghe âm thanh rất là lớn. Và mà lúc đó không ai biết rằng là con vừa gặp ác mộng và đập hai cánh tay xuống cái nền gác. Thì con vẫn tiếp tục giấu kín điều này và chỉ nói rằng là do mình nằm mơ chứ không kể chi tiết hết cho mọi người. Thì lúc này thì lại là tầm 7 giờ rưỡi tối.
Tinh thần con lúc này rất là bàng hoàng, vì con không nghĩ rằng mình bị bóng đè bình thường như là Nhân Giang đã nói. Con lại tự hỏi là con có thực sự bị bóng đè hay không, hay chính là hai con ma nữ thực sự đang muốn bắt linh hồn của con. Và những thắc mắc này lại tiếp tục đeo bám con suốt nhiều năm như vậy. Theo mọi người thì con nên giải mộng giấc mơ này như thế nào? Con xin kể tiếp câu chuyện số 7. Thì đây cũng là câu chuyện dường như là cuối cùng liên quan đến những giấc mơ tâm linh. Ngay giai đoạn đó thì câu chuyện này là câu chuyện gặp mẹ đỡ đầu. Đây cũng chính là câu chuyện tâm linh mạnh mẽ nhất và kỳ lạ nhất trong các giấc mơ tâm linh của con. Khi con tỉnh thức trong giấc mơ này thì thời gian là khoảng 9 giờ sáng. Dường như con không cảm nhận được thời gian ngoài đời thật trong thời điểm này luôn. Thì cũng như những đêm trước đó, con dường như quá quen thuộc với việc xuất hồn đi vương du khắp nơi như vậy. Cũng như hàng đêm, sau khi đi chơi về thì con lại tỉnh giấc. Tỉnh lại thì tầm 12 giờ khuya, rồi sau đó lại ngủ thiếp đi một cách miên man như vậy. Rồi bỗng nhiên có một người phụ nữ xuất hiện với một cái bộ đồ màu nâu sẫm, giống như là đồ bà ba, bộ đồ bà ba, và màu nâu sẫm, gương mặt rất là hiền từ, ấm áp. Con không thể diễn tả hết được cái sự thiêng liêng này toát ra từ vị này. Và con cũng không thấy người mở miệng nói chuyện, nhưng không hiểu sao con vẫn có thể hiểu được người đang nói với con là ta là mẹ của con, ta đã luôn theo chăm sóc con từ trước đến nay. Thì con cảm giác như người đang ôm con vào lòng như một đứa trẻ 3-4 tuổi, và cảm nhận được rõ một thứ tình cảm rất là thiêng liêng mà không diễn tả được. Nó vượt hơn cả cái tình cảm tình mẹ con của cái thế gian, rất là kỳ lạ như vậy. Thì con hoàn toàn cảm thấy rất là hạnh phúc và ấm áp vô cùng từ vòng tay của người. Và sau đó con lại tỉnh dậy, thì dụi mắt nhìn lại đồng hồ thì lúc đó đã 9 giờ sáng. Cái giấc mơ này nó chân thật đến mức con không tin rằng mình đã mơ. Và con chạy xuống gặp mẹ của mình và hỏi là con có mẹ nuôi hay bất kỳ một người mẹ nào khác lúc còn nhỏ không? Thì mẹ tôi trả lời là không hề có. Và chỉ duy giấc mơ này tôi có chia sẻ với mẹ của con. Và con thực sự đang không biết rằng mình đã được gặp ai. Thì con có mẹ nuôi hay một người mẹ nào khác lúc còn nhỏ không mẹ? Mẹ con trả lời là không. Và chỉ duy nhất giấc mơ này con mới chia sẻ với mẹ của mình. Và con thực sự đang muốn biết mình đã được gặp ai. Thì kể từ sau giấc mơ này thì dường như các giấc mơ xuất hồn đi vương du hàng đêm gần như đã biến mất hoàn toàn. Sau giấc mơ này con lại tự hỏi, mẹ có phải là mẹ đỡ đầu của con hay không? Sao con lại có thể cảm nhận được cảm giác thiêng liêng như vậy? Thậm chí là tại sao con lại có cảm giác thiêng liêng hơn cả tình cảm mẹ ruột thịt ở thế gian này? Có ai cũng từng gặp mẹ giống con không? Và cứ như thế, những thắc mắc này nó lại tiếp tục đeo bám nhiều năm như vậy. Thì theo mọi người, giấc mơ này sẽ được giải mộng như thế nào cho đúng? Thế giới tâm linh này thực sự có thật và rất rộng lớn.
rất huyền bí. Con luôn tin tưởng rằng thế giới tâm linh là có thật và vô cùng huyền bí. Và chỉ là chúng ta chưa hiểu rõ hết được ý nghĩa của nó. Con hy vọng rằng sau mỗi video của con sẽ có nhiều người quan tâm và đồng cảm với tình huống trải nghiệm thực tế của con như vậy. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người có thể chia sẻ thêm những câu chuyện tâm linh của bản thân đã trải qua theo địa chỉ email hoặc Facebook của kênh Kẻ Bí Ẩn theo nội dung bên dưới. Con xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Chúc mọi người thật an lạc trong cuộc sống.